Chủ đề số 3 trong chủ đề về là chủ đề nhỏ số 3 trong cái bài về Office mà cô rất muốn gửi đến các em, đó là về những cái tài liệu hoặc là photo tài liệu. Ok chưa? Ở đây là một cái bức tranh của mình, cái có thể thấy là có tài liệu rồi là photocopy. Ok. Và cũng tương tự như thế thì những đáp án trả lời thường thường của chúng ta là như thế này. Đầu tiên, she is using the copier, tức là cô đang sử dụng máy photo. The lid of the copier has been closed. Ở đây có một cái từ mới rất hay khi mà với cái bức tranh về máy photocopy này, đó là the lid, photocopier lid, tức là cái nắp ạ. Thì em nào đã dùng máy photocopy chưa nhỉ? Hoặc là khi em ra hàng thì em thấy họ hay có nắp photocopy đúng không? Nắp của cái máy đúng không? Cho máy cho sách cái vở vào, xong bắt đầu là cho tài liệu vào đúng không? Xong rồi đóng nắp lại, rồi thì sẽ chạy máy photocopy, đúng chưa? Thì đây the lid of the copier has been closed, tức là cái nắp của máy photocopy thì đã đóng lại. There is a cabinet above the photocopier. Thì có cái từ cabinet rất hay thi. Cái từ cabinet đây thường là cái này dùng từ file cabinet, tức là một cái tủ đựng tài liệu. Thường hay chia ngăn ra, chia nhiều ngăn. Văn phòng nào có cái đấy, file cabinet. Và chúng ta có giới từ above là ở bên trên. Đôi khi mô tả cái bức tranh người ta có người đấy, nhưng mà người ta không mô tả người mà người ta lại đi mô tả những cái chi tiết khác trong bức tranh. Ví dụ như là trong bức tranh này lại là có thêm một cái file cabinet và cái này nó cái tủ tài liệu này nó nằm bên trên cái máy photocopy, còn chúng không thể tả cái bài này. Ok chưa? Và câu thứ tư đó là she is making copies in the room, tức là cô đang photocopy ở trong phòng chứ không phải là cô đang photocopy ở ngoài trời, đúng không ạ? Ok, để các em nghe lại cho cô 4 cái đáp án này ạ. Possible answers. She's using the copier. The lid of the copier has been closed. There is a cabinet above the photocopier. She is making copies in the room. Ok, và bây giờ là đến 2 đáp án sai. Với bức tranh này, nếu như các em chọn đáp án mà có câu là the man is signing the contract, chắc chắn là sai ngay. Cái câu này nghĩa là người đang ký hợp đồng, sign the contract, ký hợp đồng. Ở đây có ký hợp đồng gì đâu, đúng không? Sẽ là sai với bức tranh, đúng chưa? Và cái đáp án thứ hai là they are tearing up some sheets of paper. The tear của mình là xé, họ đang xé một số những cái gọi là những cái tờ giấy ấy, sheets of paper, đúng chưa? Đấy là xé thì đáp án này cũng sai đúng không? Chả có ai xé gì cả, cũng chả ai ký hợp đồng gì cả. Ok, và bây giờ sẽ đến phần usual phrases, cụm từ thường gặp. Đầu tiên ạ, examining a document. Từ này kết thúc bằng e của e thêm minh ạ. Examine a document tức là đang kiểm tra tài liệu. Thứ hai, standing by the copier tức là đứng cạnh với photocopy. Rõ ràng là để có thể photocopy được thì họ sẽ phải đứng cạnh, đúng không ạ? Vậy thì nếu nói về vị trí của một người thì sẽ là người đang đứng cạnh với photocopy. Stand by the copier. Câu số 3, handing some paper. Cái từ hand của mình là tay. Ở đây là động từ, tức là đang đưa một cái tài liệu. Looking through the documents là đang xem qua tài liệu. Look through, được chưa? Cái thứ 5 là making some copies, tức là đang photocopy. Cái thứ 6 là doing some paperwork, tức là ở đây chúng ta có từ paper là giấy tờ và work là công việc. Thì paperwork tức là công việc giấy tờ, tôi đang làm một số cái công việc giấy tờ, đúng không? Công việc giấy tờ có rất liên quan đến rất nhiều việc, có thể là soạn tài liệu, soạn thảo tài liệu, đánh máy văn bản, hay là photocopy, hay là fax, hay cái gì đấy đều là paperwork. Ok, và cuối cùng the lid gì đấy? Lid là gì ạ? Cái gì đấy ạ? Cái nắp, đúng không? Đây này, cái đây là cái nắp này. The lid of the copier is open, đúng không? Thì cái nắp của cái máy photocopy thì đang mở, có đúng không? Đang mở không ạ? Đang mở. Với bức tranh trước của mình thì nó sẽ là has been closed, tức là đóng lại. Thì các em nghe lại giúp tôi những cái cụm từ thường gặp này nhé. Examining a document. Examining a document. Standing by the copier. Standing by the copier. Handing some paper. Handing some paper. Looking through the documents. Looking through the documents. Making some copies. Making some copies. Doing some paperwork. Doing some paperwork. The lid of the copier is open. The lid of the copier is open. Examining a document.
examining a document, standing by the copier, standing by the copier, handing some paper, handing some paper, looking through the documents, looking through the documents, making some copies, making some copies, doing some paperwork, doing some paperwork. The lid of the copier is open. The lid of the copier is open. Ok. Ok. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng ôn tập lại toàn bộ từ vựng mà các em đã gặp phải trong 3 cái chủ đề vừa rồi của chúng ta. Đây cùng check lại nhé. Copier, lead, cabinet, paperwork, examine, hand, sign, contract, tear up, sheets of paper. Ok, và bây giờ chúng ta chuyển tiếp sang chủ đề cuối cùng trong cái nội dung về office mà cô muốn gửi tới các em. Và chủ đề tiếp theo đó là về điện thoại, phone. Với một cái bức tranh như thế này, chúng ta sẽ cùng thử xem là có những cái đáp án thường gặp, có thể gặp nào. Đối với bức tranh có một cái điện thoại như này, có cái điện thoại như thế này, 2 cái điện thoại, đúng chưa? Và chúng ta có cái đáp án có thể gặp đầu tiên, đó là the telephones look similar. 2 cái điện thoại nhìn trông giống nhau, chúng ta có từ similar là giống nhau. Câu thứ hai, the phones are not in use. Tức là những cái điện thoại này không đang sử dụng. Thì chúng ta có từ to be in use là đang sử dụng. Các em có thể dùng từ are not being used. Có thể đúng. Đấy là những cái điện thoại này không đang được sử dụng. Có đúng bức tranh này không ạ? Có ai đang dùng điện thoại không? Không. Có 2 cái điện thoại trông khá là giống nhau và đều đang khá là nhàn rỗi, họ đang không ai dùng. There are big numbers on each phone. Có những cái số khá là to ở trên mỗi cái điện thoại này. Số to không? To, nhìn thấy không? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sao không thăng? Nhìn thấy đúng không? Big numbers, ok, chuẩn xác này. Và tiếp theo, the phones are placed next to each other. Tức là những cái điện thoại được đặt cạnh nhau. Thông thường khi chú ích thì cô thấy là đáp án này là hay xuất hiện nhiều nhất. Là những cái điện thoại được đặt cạnh nhau. Thì cạnh nhau là cái từ nhau, chúng ta dùng cái từ each other nhé. Là những cái điện thoại này được đặt này cạnh nhau. Chúng ta sẽ cùng nghe lại một đáp án này. Possible answers. The telephones look similar. The phones are not in use. There are big numbers on each phone. The phones are placed next to each other. Em có nghe được không? Có khó không ạ? Không khó mấy đúng không? Đặc biệt là khi mà mình đã nghe trước các cái từ mới, cô dịch trước nghĩa chúng ta thì em thấy nghe không khó mấy, đúng không ạ? Cái bản chất của việc nghe là như vậy, đó là các em sẽ học trước từ và các em học phát âm, các em nghe trước từ mới. Và ít nữa các em làm bài tập kiểu gì các em cũng làm được. Ok. Nếu như các em nghe thấy 2 câu sau thì nó sẽ là đáp án sai này. The man is inserting some coins into the machine. Người đàn ông đang thêm, cái từ insert là thêm vào, đang thêm một số những cái đồng xu, cái từ coin đồng xu vào trong cái máy. Ở đây có người đàn ông ạ? Không. Một bức tranh không có người, tự dưng lôi the man vào, sai luôn, đúng chưa? The man is installing the telephone. Lại thêm the man nha, quen đâu, người đàn ông đâu? Chẳng người đàn ông nào đây, đúng không ạ? Và chúng ta có động từ install, tức là đang lắp đặt. Người đàn ông đang lắp đặt điện thoại. Cái này cũng là đáp án sai. Vì ở đây chả có người đàn ông nào cả, chả có ai đang lắp đặt điện thoại cả. Chỉ có 2 điện thoại giống nhau, đặt cạnh nhau và có số ở trên điện thoại thôi. Chả có ai dùng hết. Thì trong bức tranh này, nếu như các em nghe, các em nhớ giúp cô ở TOEIC Part 1 thì các em nghe mà xuất hiện những cái gì mà không có trong bức tranh thì đừng có bao giờ trở thành một. Như vậy là các em không chỉ học điều mới mà cô đang giúp các em có thêm rất nhiều kinh nghiệm trong phần làm bài thi TOEIC này. Ok nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với một số những cái cụm từ thường gặp trong cái chủ đề thứ tư của mình, đó là điện thoại, phone. Talking on the phone, nói chuyện điện thoại. Line up at the phone booth. Ở đây xuất hiện một cái từ rất là hay, cực kỳ hay thi, đó là từ phone booth. Ở phương Tây thì có, Việt Nam, whatever, ở đâu cũng hay có phone booth, bốt điện thoại công cộng để chúng ta nhét xu vào, nhét coin vào machine. Ở cái phone booth này chúng ta có thể
gọi điện được cho ai đó. Phone booth là cái bút điện thoại nhá. Thì chúng ta có từ line up là xếp hàng. Ở điện thoại công cộng thì nhiều khi những cái chỗ đông á là mình phải xếp hàng. Thì chúng ta có từ line up. Using the telephone là sử dụng điện thoại. Được chưa? Conducting a phone conversation. Cái từ này có nghĩa là mình tiến hành một cái cuộc gọi là hội thoại trên điện thoại. Tiến hành một hội thoại trên điện thoại. Ok. Holding the receiver. Cái này cũng rất hay thi này. Cái receiver của mình có nghĩa là ống nghe. Holding the receiver có nghĩa là đang cầm ống nghe. Ok chưa? Và cuối cùng đó là none of the phones are being used. Ok. Tức là không có cái điện thoại nào là đang được sử dụng. Và cái này chính là cái hệ tiếp diễn ở dạng bị động. Về dạng ngữ pháp ấy, thì nó là bị động của tiếp diễn. Đó là are being used, là đang được sử dụng. Và cái này nó cũng giống như lúc nãy. Có một cái từ của câu nói của chúng ta đó là I'm not in use. Đúng không? Không được sử dụng này. Thì nó sẽ giống như là are being used. Và đây là none. None là không. Không cái điện thoại nào đang được sử dụng. Thì cái none này đi với cái being used này nó cũng giống hệt như cái câu lúc nãy. Là cái câu. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe giúp cô xem băng đọc những cái từ này như thế nào. Các em làm quen một lần nữa với các từ mới xuất hiện trong chủ đề phone. Talking on the phone. Talking on the phone. Lined up at the phone booth. Lined up at the phone booth. Using the telephone. Using the telephone. Conducting a phone conversation. Conducting a phone conversation. Holding the receiver. Holding the receiver. None of the phones are being used. None of the phones are being used. Talking on the phone. Talking on the phone. Lined up at the phone booth. Lined up at the phone booth. Using the telephone. Using the telephone. Conducting a phone conversation. Conducting a phone conversation. Holding the receiver. Holding the receiver. None of the phones are being used. None of the phones are being used. Ok, bây giờ chúng ta sang phần từ vựng. Một số từ vựng chúng ta gặp phải trong chủ đề vừa rồi nhé. Similar, in use, place, be lined up, be being used, conduct, receiver, insert, coin, install. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ cùng luyện tập tất cả những cái từ mới xuất hiện trong tiết học ngày hôm nay. Trước khi chúng ta đến với cái phần rất là hay, phần tập. Thì ở đây chúng ta có một loạt những cái từ. Cô nói luôn với các em nhé. Cái từ này là những từ mà đã xuất hiện rất nhiều lần ở ngoài bên dưới. Mặc dù là một khóa nền để chúng ta chuẩn bị cho thi thôi, nhưng mà đây là những từ mà cô đã chất lọc ra là những từ cực kỳ thường xuyên xuất hiện luôn. Nên là các em cố gắng là học ngay từ bây giờ để vào khóa trước mình không phải học lại nữa. Ok, và ở đây chúng ta sẽ nghe và chúng ta đọc theo băng giúp cô nhé. Nghe đọc theo băng những cái từ mới ở đây là đã có nghĩa rồi, em học thuộc. Và chúng ta bắt đầu ạ. Copier. Make a phone call. Unoccupied desk. Workstation. Do the paperwork. Distribute the papers. File cabinet. Enter the office. Drawing table. Hang up the phone. Hand the paper. Phone someone. View some documents. Look into the drawer. Read through pages. Read from the screen. Address. Office supplies. Face the screen directly. Talk in a discussion. Reach into the cabinet. Attend the conference. Check information. Deliver the speech. Turn the newspaper. Fix the fax machine. Type on the keyboard. Share the office space. Conduct a conversation. Organize the paper. Ok các em, và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần bài tập. Và đây sẽ là bài tập trong tiết học đầu tiên của chúng ta. Các em sẽ làm bài tập, những bài tập sau đây cô sẽ hướng dẫn chúng ta cách làm. Các em làm bài tập sau đây. Và ở tiết sau thì cô sẽ chữa bài tập của ngày hôm nay. Cố
Tôi hy vọng rằng là các em sẽ làm tốt bài tập này, bởi vì chúng ta đã học hết những cái từ mới ở từ đầu tiết học đến giờ rồi. Và bây giờ mình sẽ luyện tập bài tập này. Các em nghe kỹ nhé, có thể là nghe đi nghe lại nếu muốn, cố gắng làm sao mà để mình có được kết quả tốt nhất trước khi mình bắt đầu cái tiết học tiếp theo. Ok, ở cái bài tập đầu tiên exercise 1 thì các em sẽ nghe và điền từ còn thiếu ở đây đúng không? Đây chúng ta có 10 câu và những cái từ này hoàn toàn là những cái từ mà chúng ta đã biết, có thể là trong tiết học ngày hôm nay hoặc là những từ rất là căn bản ở trước đây các em đã biết rồi. Nghe và các em điền vào đây nha. Ở đây đều là những cái từ mà những cái câu rất hay xuất hiện ở chú ý. Bài số 2, bài này thì gần hơn với bài thi này. Với mỗi một cái câu hỏi trong bài tập số 2 này thì các em sẽ có một bức tranh và nó sẽ có 5 đáp án A, B, C, D, E. Thật ra khi thi thì các em chỉ có 4 đáp án thôi, trong 4 đáp án đó là có 1 đáp án đúng. Và ở đây chúng ta có 5 đáp án, hơi khác một tí ạ. Đây là bài luyện tập thôi, mình có 5 đáp án và có thể có nhiều hơn một đáp án đúng. Bài này khó hơn bài thi thật, khó hơn. Thì tuy nhiên là mức độ khó thì của đề thì dễ, bởi vì đây là chủ đề liên quan đến chủ đề của office và người ta đọc không quá nhanh và cũng là một bài để kiểm tra cái lượng từ vựng của em. Thì đầu tiên đó là các em nghe và hoàn chỉnh các câu như thế này. Sau đấy thì soi vào trong bức tranh cho cô, em soi vào trong bức tranh và các em xem giúp cô xem là đáp án nào là đáp án đúng, và lưu ý giúp cô là có thể có nhiều hơn một đáp án đúng, có thể có 2 đáp án đúng, có thể có 3 đáp án đúng. Ok nhá, có thể chỉ có 1 đáp án đúng. Lưu ý xem là mình chọn đáp án gì. Và ở đây chúng ta có 6 bức tranh. Ok nhá. Rồi em cố gắng là hoàn thành thật tốt bài tập này. Xong xuôi xong á thì có một cái lưu ý như sau. Làm xong bài này là coi như các em hoàn tất bài đầu tiên của khóa học của chúng ta. Khóa học Observation Course Social Listening. Được chưa? Có một cái yêu cầu quan trọng hơn đối với tiết học này, đó là các em sẽ phải thu âm lại nhé, cách đọc của tất cả các cái câu mà các em nghe băng trong tiết học ngày hôm nay. Đây là một yêu cầu đặc biệt của cô đối với những học sinh luyện thi TOEIC, là để nhớ hơn về từ vựng thì cách quan trọng nhất đó là phải ghi chép. Thứ hai là thu âm lại tất cả những cái từ vựng và tất cả những cái câu mà chúng ta được học trong tiết học ngày hôm nay. Ngày hôm nay các em nghe bao nhiêu file audio, bao nhiêu file MP3, bao nhiêu file MP3 thì các em sẽ phải tự mình nhại lại nhé, cách đọc của tất cả các cái file đó. Đấy là công việc của bài tập về nhà của các em, nhại lại hết tất cả. Được chưa? Và trong quá trình nhại á thì các em phải nhớ luôn cái cách viết của nó, vừa đọc vừa viết xuống luôn. Nghĩa của nó là gì? Đương nhiên là mình học rồi, mình cũng không đọc lại cái cách đọc và cách viết của nó, nghĩa của nó. Ok nhá. Và đó là kết thúc cái tiết học đầu tiên của chúng ta về khóa học chuẩn bị cho bài thi listening. Với sự chuẩn bị kỹ càng như thế này thì tôi là chắc chắn là các em sẽ rất là tự tin bước vào khóa học TOEIC và cũng như là các em sẽ có được kết quả rất cao sau khi học TOEIC của cô với Phương. Tin cô đi, cô đã có hơn mấy nghìn học sinh đạt trên 800 điểm TOEIC rồi. Yên tâm là chúng ta sẽ có được kết quả rất là cao với sự hướng dẫn của cô trong các khóa học như thế này. Cảm ơn các em và hẹn gặp lại các em trong tiết học tiếp theo.